quay chân dắt sao về đúng không? Đúng rồi. Quay chân cầu thang nó đỡ hơn. Sao đâu, người ta nói chứ sao đâu, người cứ làm đi. Gì đứng như vậy? Đứng sao mà quay được hả? Không, họ chui lên đó, họ đừng đứng vô đó khó quay lắm. Thấy không? Ráng nhất có thể mà vẫn chà bên đầu của chui. Quá nhỏ. Quá nhỏ. Ê, rồi quẹo ơi, bẻ. Cái khác cái gì? Không, cùng nó luôn á. Xong hai cháu lại đi làm gì cho đúng rồi. Lên cao.